Hãy tưởng tượng trước mặt chúng ta là một cục kim loại khổng lồ, có thể là titan hoặc một loại hợp kim siêu bền dùng để chế tạo máy bay. Nó dày hàng chục cm, nặng hàng tấn. Đó là thứ mà một chiếc búa bình thường đập hàng ngày cũng chẳng xi nhê. Nhưng rồi một khối thép khổng lồ từ phía trên đã hạ xuống. Không có tiếng nổ long trời lở đất, không có cú va chạm như búa máy, nó chỉ chậm rãi ép xuống. Thế nhưng dưới sức ép ấy, cục kim loại vốn cứng khủng khiếp bắt đầu biến dạng, bè ra và chảy vào khuôn gần giống một cục đất sét đang bị bóp trong lòng bàn tay. Cỗ máy làm được chuyện đó có lực ép ở cấp khoảng 80.000 tấn, tương đương với hàng trăm triệu Newton. Và cỗ máy đó thực sự đã đi vào hoạt động tại Đức Dương, Tứ Xuyên, Trung Quốc và được các tài liệu kỹ thuật mô tả là máy ép nóng thuộc loại lớn nhất trên thế giới. Nhưng câu hỏi thú vị hơn là 80.000 tấn thực sự mạnh đến mức nào và tại sao con người phải xây một con quái vật như thế chỉ để ép kim loại? Đầu tiên phải hiểu đúng một chuyện rất dễ hiểu nhầm. Khi chúng ta nói đến máy ép 80.000 tấn, điều đó không có nghĩa là bản thân chiếc máy nặng 80.000 tấn. Con số này nói về khả năng tạo lực ép của máy. Hiểu đơn giản, ở mức định danh, lực mà nó tạo ra tương đương với việc đặt sức nặng của khoảng 80.000 tấn vật chất lên vật cần ép. 80.000 tấn tức khoảng 80 triệu cân. Nếu một con voi châu Phi trưởng thành nặng khoảng 5 đến 6 tấn, chúng ta sẽ cần cỡ hơn hàng chục nghìn con voi để có tổng khối lượng tương đương. Tất nhiên, chẳng ai có thể xếp hàng chục nghìn con voi chồng lên nhau được, nhưng phép so sánh 80.000 tấn để cho thấy là sức mạnh của nó kinh khủng đến mức nào. Vì sao lại cần một cỗ máy tới 80.000 tấn? Câu trả lời có liên quan tới ngành hàng không. Một chiếc máy bay hiện đại có vô số bộ phận phải chịu tải trọng cực lớn. Có những chi tiết thuộc kết cấu thân, cánh, động cơ hoặc càng đáp vừa cần nhẹ, vừa phải chịu lực tốt, vừa phải hoạt động an toàn trong hàng chục nghìn chu kỳ. Đối với những bộ phận như vậy, việc chế tạo một chi tiết lớn liền khối thường có những ưu thế rất quan trọng. Hãy tưởng tượng bạn muốn có một khung kim loại lớn. Cách đơn giản là làm nhiều mảnh nhỏ rồi hàn, bắt vít hoặc ghép lại. Nhưng mỗi vị trí nối có thể trở thành những nơi phức tạp về ứng suất. Trong khi đó, nếu có thể rèn ra một chi tiết lớn gần như nguyên khối, dòng thớ kim loại có thể được kiểm soát tốt và giảm bớt nhu cầu ghép nối. Vấn đề là muốn rèn nguyên khối một chi tiết máy bay khổng lồ bằng hợp kim titan thì cần lực ép kinh khủng. Đây là lý do những quốc gia phát triển ngành hàng không từ lâu đã sử dụng các máy ép siêu lớn. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Mỹ đã triển khai chương trình gọi là Heavy Press và xây dựng những máy ép rèn 50.000 tấn. Những thiết bị từng trở thành nền tảng quan trọng cho khả năng chế tạo các cấu kiện hàng không kích thước cực kỳ lớn. Liên Xô sau đó phát triển những máy ép ở cấp 75.000 tấn. Và đến giờ, nó vẫn được sử dụng cho việc sản xuất những chi tiết lớn từ nhôm, titan và thép. Rồi Trung Quốc bước đến và nói lên con số 80.000 tấn. Nhìn theo cách này, máy ép khổng lồ không đơn thuần là cuộc thi xem nước nào chế tạo được cái máy khỏe hơn. Nó liên quan trực tiếp đến khả năng chế tạo máy bay, động cơ, tuốc bin và những thiết bị công nghiệp cao cấp. Đây còn là một chi tiết rất hay thường bị bỏ qua. Khi máy ép xuống phôi với lực cực lớn, phôi cũng đẩy ngược lên máy. Không có chuyện cái máy tạo ra 80.000 tấn lực rồi bản thân của nó đứng ngoài cuộc. Toàn bộ lực ấy phải chạy qua piston, xi lanh, bàn ép, cột chịu lực và bộ khung của chính chiếc máy. Nếu thiết kế yếu, thứ bị phá trước chưa chắc đã là phôi kim loại. Có khi lại chính là chiếc máy ép. Đó là lý do các bộ phận của máy phải khổng lồ, khung phải hạn chế biến dạng, xi lanh phải chịu áp suất lớn, hệ thống thủy lực phải hoạt động ổn định, bộ khuôn phải chịu nhiệt và phải chịu độ cứng với mức độ rất lớn. Một nghiên cứu về khuôn dùng cho máy 80.000 tấn có thể nặng trên 30 tấn, làm việc ở nhiệt độ bề mặt khoảng 500 độ C, nghĩa là ngay cái khuôn cũng đã là một đỉnh cao của công nghiệp rồi. Không thể lấy một cục thép bình thường, khoét vài cái rãnh rồi mang vào ép. Bản thân khuôn đã là một kỳ công kỹ thuật. Vậy máy ép 80.000 tấn có ép nát mọi thứ hay không? Sự thật là không. Lực ép cực lớn không đồng nghĩa với việc một chiếc máy có thể đặt bất kỳ thứ gì vào rồi chắc chắn nghiền nát nó thành bột. Khả năng làm biến dạng vật thể còn phụ thuộc vào diện tích tiếp xúc. Cùng một lực nhưng dồn vào diện tích càng nhỏ thì áp suất tại đó càng lớn. Ngược lại, nếu lực trải dài trên diện tích rộng, áp suất trung bình sẽ giảm đi. Ngoài ra còn phải xét đến vật liệu, hình dạng, nhiệt độ, cách ngá, trạng thái ứng suất và tốc độ ép. Một khối thép nguội khổng lồ ở nhiệt độ phòng sẽ chống biến dạng rất khác một phôi kim loại đang được nung đến nhiệt độ rèn thích hợp. Cho nên kỹ sư không xây máy 80.000 tấn chỉ để chứng minh rằng máy khỏe hơn kim loại. Họ phối hợp lực cực lớn với nhiệt độ phòng thích hợp và bộ khuôn chính xác để khiến kim loại biến dạng đúng lúc, đúng chỗ. Đó là một sự khác biệt rất quan trọng. 80.000 tấn đã to rồi, vậy thì những nhà máy bình thường họ sử dụng những máy ép cỡ nào?
Nghe tới máy ép thủy lực 80.000 tấn, nhiều người sẽ thấy con số rất lớn, nhưng lớn đến mức nào thì lại khó hình dung. Muốn hiểu được, cách đơn giản nhất là nhìn vào những chiếc máy ép mà các nhà máy bình thường đang sử dụng. Bởi trong thực tế, phần lớn nhà máy không dùng máy đến 10.000 tấn chứ chưa nói đến 80.000 tấn. Có nơi chỉ dùng máy vài chục tấn, có nơi vài trăm tấn. Nhà máy lớn hơn có thể dùng máy 1.000 hoặc 2.000 hoặc vài nghìn tấn. Như vậy, khi đặt máy 80.000 tấn cạnh những chiếc máy bình thường, chúng ta mới thấy nó khủng khiếp đến mức nào. Đầu tiên là nhóm những nhà máy nhỏ. Trong các xưởng cơ khí, gara sửa chữa hoặc nhà máy sản xuất linh kiện nhỏ, máy ép khoảng 20, 30, 50 tấn khá phổ biến. Thì con số này quá nhỏ so với 80.000 tấn. Hãy tưởng tượng sức nặng của khoảng 30 chiếc ô tô nhỏ dồn vào một điểm, thì đó chính là sức mạnh của máy ép 30 tấn. Sức người chắc chắn không thể làm được. Những máy như vậy có thể dùng để ép vòng bi vào trục, tháo vòng bi cũ, nắn một thanh kim loại bị cong, uốn thép, ép lắp các chi tiết máy hoặc đột một số kim loại mỏng. Đây là kiểu máy mà một số xưởng cơ khí hoàn toàn có thể cần. Nó không cần cao như tòa nhà, không có bộ khuôn nặng hàng chục tấn, cũng không cần cả một khu công nghiệp chỉ để phục vụ nó. Nhưng đối với công việc hàng ngày, máy 30 hoặc 50 tấn đã là rất khỏe. Bước lên một cấp nữa đó là máy 100, 200, 300 hoặc 500 tấn. Đây là những chiếc máy rất quan trọng trong ngành sản xuất kim loại. Chúng có thể dùng để dập, uốn, kéo hoặc tạo hình các tấm kim loại. Ban đầu, một sản phẩm có thể chỉ là một miếng thép phẳng. Người ta đặt nó vào khuôn, máy ép hạ xuống. Sau một cú dập, miếng thép bắt đầu có hình dạng. Dập thêm các công đoạn khác, người ta có thể tạo lỗ, tạo mép hoặc tạo đường cong. Cuối cùng, từ một tấm thép phẳng ban đầu, nhà máy có thể làm ra một bộ phận của máy móc, thiết bị gia dụng hoặc ô tô. Máy vài trăm tấn vì thế rất hữu ích. Nó đủ mạnh để xử lý những công việc mà máy nhỏ vài chục tấn không thể làm nổi. Nhưng sức mạnh chưa phải là thứ quan trọng nhất. Trong sản xuất hàng loạt, điều nhà máy cần là những chiếc máy phải làm đi làm lại cùng một công việc hàng nghìn lần mà sản phẩm vẫn giống nhau. Chiếc thứ nhất có đúng kích thước, chiếc thứ 100 cũng phải đúng, chiếc thứ 10.000 vẫn phải đúng. Chính vì vậy, máy ép hiện đại thường đi cùng với cảm biến, robot và hệ thống điều khiển. Máy đưa phôi vào, dập xuống, sản phẩm được lấy ra, phôi mới tiếp tục đi vào, quá trình cứ thế lặp đi lặp lại liên tục. Nó giống như một người công nhân cực khỏe nhưng gần như không biết mệt. Cấp độ tiếp theo đó là máy 1.000 tấn. Khi lên đến khoảng 1.000 tấn, chiếc máy bắt đầu thực sự đồ sộ. Bàn máy có thể rộng hàng mét, khung thép rất dày, hệ thống động lực lớn. Móng đặt máy cũng phải đủ chắc để chịu tải. Những máy như vậy có thể được dùng để sản xuất các chi tiết lớn hơn, kéo sâu tấm kim loại, ép các sản phẩm công nghiệp nặng và làm việc trong dây chuyền sản xuất ô tô là điển hình. Với một nhà máy bình thường, máy 1.000 tấn đã là hàng khủng. Một trong những nơi để dễ thấy máy ép công nghiệp cỡ lớn nhất chính là nhà máy ô tô. Nhìn một chiếc cửa ô tô, chúng ta thường không để ý nó được làm như thế nào. Ban đầu, nó có thể chỉ là một tấm thép hoặc nhôm khá phẳng. Nhà máy đưa tấm kim loại vào một bộ khuôn khổng lồ, máy ép hạ xuống, tấm kim loại bị kéo thành hình, sau đó đi tiếp sang máy khác. Nhiều phần của thân xe cũng được tạo ra một cách dập kim loại như vậy. Vì thế, các nhà máy ô tô có thể sử dụng những máy ép hàng nghìn tấn. Nếu tiếp tục tăng sức mạnh, chúng ta bước vào nhóm 2.000, 3.000 hoặc 4.000 tấn. Những chiếc máy này có thể xuất hiện trong các nhà máy dập kim loại lớn. Máy 4.000 tấn là một con quái vật đối với nhiều nhà máy. Thế mà máy 80.000 tấn vẫn mạnh gấp khoảng 20 lần như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.